Xây dựng một website cá nhân miễn phí bằng Notion là nội dung của video này. Và sau khi xem xong, công việc freelancer của bạn sẽ có khả năng phát triển vượt bậc. Giờ làm gì cho mệt, triển thôi. Về cơ bản, nội dung của video sẽ chia làm hai phần chính. Một là hướng dẫn khá chi tiết cách tạo ra từng cấu phần trong website sao cho phù hợp với mục tiêu thể hiện trình độ cá nhân bằng Notion. Hai là chuyển cách đó thành trang web, bao gồm việc tạo ra một đường dẫn chuyên nghiệp cho tới tạo ra một tên miền riêng, một email riêng với chi phí tối thiểu. Đầu tiên là thiết kế trang web trên Notion. Có một điểm cần lưu ý, đó chính là mình đã tạo ra một trang web mới mà các bạn có thể tham khảo tại gobyfrank.com. Tuy nhiên, do bản của mình là bản Plus, vậy nên trong cấu phần của video lần này, mình sẽ chỉ sử dụng một phiên bản đơn giản hơn đã nói ở phía bên trên để phù hợp với phiên bản miễn phí mà đại đa số mọi người đang sử dụng. Ok, vậy chúng ta bắt đầu thôi. Đầu tiên đó là mình sẽ tạo ra một cái page mới, đặt tên là Hello There. Tiếp theo là bằng một cách nào đấy, mình sẽ muốn thể hiện ngay cho cái người đang nhìn vào cái portfolio này của mình ấy, đó là mình có thể làm gì. Thì đó chính là lý do mình sẽ thêm một cái dòng này ở đây. Đầu tiên đó là mình sẽ chuyển cái line này thành thành hai cột nhé. Để cột bên phải là tí nữa mình sẽ để hình ảnh bản thân vào đấy. Chỗ này thì mình sẽ nói rằng đó là I'm Frank. I'm a digital transformation consultant. Mình quên mất một điều nhỏ nhỏ ở đây, đó chính là ở trong cái bản free ấy, thì bạn chỉ có thể để nền của cái website là màu trắng thôi. Thế nên bây giờ mình sẽ đổi cái nền của website thành màu trắng để đảm bảo đầu ra của cái ví dụ này sẽ phù hợp với những cái gì mà ở bản free các bạn có thể làm được nhé. Để làm thế thì mình sẽ vào trong cái phần sharing, chọn my sharing, appearance, chọn light. Ok, bây giờ nó sẽ chính xác với những cái gì mà các bạn có thể làm được ở trên bản free. Quay lại với cái phần hình ảnh thì mình chỉ cần Ctrl-C cái hình ảnh mình muốn có và paste vào đây. Có một điểm lưu ý nhỏ đấy, đó chính là bây giờ mình sẽ đổi cái hình này thành hình tròn. Vậy nên ở thời điểm ban đầu ấy, thì cái hình của bạn nó nên là dạng hình vuông để có thể đổi hình tròn cách nhanh chóng. Được rồi, bây giờ mình đã có một cái tiêu đề trông khá là hợp lý rồi. Bây giờ mình sẽ thêm một vài dòng để giới thiệu thêm bản thân nhé. Ok, như vậy là chúng ta đã có một cái đoạn giới thiệu khá là hợp lý rồi. Tuy nhiên cái dàn trang của Notion khá là gò bó. Tuy nhiên có một cái trick nhỏ ở đây để khiến cho nó trông hợp lý hơn một chút. Đó là để con trỏ chuột vào phía này rồi kéo sang một tẹo. Đó. Và thế là tí xíu ở đây. Ok. Bây giờ cái trang trông đã hợp lý hơn rất là nhiều rồi. Ok, tiếp theo là mình muốn tạo ra một cái ô kiểu như send me an email ấy. Thì mình sẽ làm như thế này. Đánh call out. Sau đó là send me an email. Ok. Tiếp theo để ý đây là mình không phải xuống dòng và không thể tạo thêm một cái line nữa ở trong ô này đúng không? Mình chỉ cần xuống dòng. Tiếp là mình muốn tạo ra một cái gạch ngang ở đây và cùng với cái email bên dưới. Mình sẽ làm như thế này. Và kéo nó vào trong này. Ok. Theo đó là send me an email. Để vào đây. Ok, bây giờ ở đây sẽ có hai cách làm nhé. Mình sẽ biến cái send me an email này thành một cái link để họ chỉ cần bấm vào thôi là họ sẽ tự nảy ra cái hòm email của họ và có thể gửi email cho mình. Hai đó là mình sẽ để ở thêm một cái smooth scrolling và mình sẽ cho một cái form template email mẫu ở bên dưới cùng của cái landing page này. Thế thì mình sẽ chỉ luôn cả hai cách. Đầu tiên đó là để cái này thành một cái link nhá, thì mình sẽ bấm vào add link. Tiếp theo đó là cái phần paste link này mình sẽ đánh chữ mail to 2 chấm và đánh email của mình ra, và email của mình là fchanhd@gmail.com. Nhìn nhá, khi mình bấm vào đây này thì nó sẽ tự nảy ra cái hòm email mặc định mà cái người bấm vào sử dụng là gì. Ở đây thì mình chưa set email mặc định cho mail to, thế nên là nó chưa hiện. Còn nếu như họ đã set là Outlook hay là mail của Microsoft thì nó sẽ tự nhảy như vậy. Ok, mình sẽ để tạm đây đã. Còn lát nữa khi nào mà mình làm xong cái phần... Ok, bây giờ mình sẽ để tạm đây đã. Lát nữa khi mình làm xong cái ô điền email mẫu ấy, thì mình sẽ chỉ các bạn cách mà để bấm vào đây và nó tự scroll xuống đáy của cái landing page. Cái cấu phần đầu tiên của cái landing page đã hoàn thành rồi. Bây giờ mình thử cùng xem nó trên website sẽ như thế nào nhé. Đầu tiên đó là mình sẽ bấm vào nút share ở đây. Sau đó bấm publish. Đấy, như các bạn thấy đó là cái việc publish nó cực kỳ đơn giản. Bấm nút publish thế là xong. Có thể thấy ở đây ấy, nó sẽ có một số các nội dung thú vị. Chẳng hạn ở đây chúng ta sẽ có site customization. Ở trong cái mục này mình có thể làm một số hoạt động khá là thú vị, chẳng hạn như là đổi sang dark theme
hay là giữ align theme, đổi logo, hay là đổi header. Tuy nhiên đó là ở trong bản free thì không có cái tính năng này, thế nên là mình sẽ chỉ giữ nguyên nó ở cái màu trắng này thôi. Ok, và đây là cái link của chúng ta, gobyfrank.notion.site, và sẽ ra cái link như thế này. Trong trường hợp mà các bạn không có cái chữ Go by Frank ở đây mà nó đang là một cái từ khác ấy, thì hãy bấm vào cái dấu này. Sau đó ở đây bấm vào dấu 3 chấm, bấm vào Update, và mình có thể chọn ra một cái domain mới cho bản thân. Nhưng mà hãy để ý rằng là chỉ được chọn các cái tên đầu domain mà chưa có ai chọn thôi nhé. Let's say to be frank. Yeah, domain not available. Ok, rồi thử vào web để xem cái website của chúng ta như thế nào nhé. Được rồi, có thể thấy ở đây là cái giao diện ở trên website và nó trông không có lỗi nào ạ. Giờ mình sẽ đi xuống các cấu phần tiếp theo nhé. Được rồi, chẳng hạn ở đây mình muốn nói đến một số công ty mà mình từng làm cho ấy, thì mình có thể... Được rồi, chỗ này mình sẽ muốn căn giữa và phóng to cái chữ I have worked for. Vậy nên đó là mình sẽ đẩy cái này thành dạng block equation và thế nó ra giữa. Chỗ này để ý một chút, đó là mình đang ở dưới cái cột ở phía bên dưới trái ấy. Bây giờ mình muốn để nó ở giữa thì mình chỉ cần kéo xuống và nhìn cái đường này. Được rồi. Để ý một chút là các cái chữ sẽ bị dính nhau, vì đây là dạng equation. Làm nào để nó không bị nữa, chúng ta sẽ bấm vào chính cái dòng này. Sau đó xóa các phần dấu cách đi và thay bằng dấu ngã. Ok. Rồi. Ở phần này thì cái việc căn các cái logo của các công ty khá khó, vậy nên mình sẽ dùng Canva để tạo một cái giải hình và chèn vào đây nhé. Đây, một cái giải đó mà khi mà tạo trên Canva nó sẽ hình tượng tạo loại như thế này. Thì cái trend thiết kế dạo gần đây nó sẽ là màu đen trắng. Và mình thấy rằng nếu như chúng ta để cái filter noir ấy, thì nó sẽ là có màu đẹp nhất. Và tiếp theo là đẩy vào trong này thôi. Ok, cũng giống như là một cái CV thì cái landing page này chỉ còn thiếu đúng một cấu phần rất quan trọng thôi. Đó chính là các case study đã triển khai thành công. Ok, thì mình đang suy nghĩ rằng để ở chuyên nghiệp ấy, thì mình sẽ để bên trái là một vài các cái thông tin chung về case study và bên phải sẽ là một cái video mà mình sẽ nói sâu về cái case study đấy. Vậy nên nó là mình sẽ chia cái nội dung này thành hai cột như là ở phía bên trên đầu thôi. Với cách để chèn video YouTube vào trong đây khá đơn giản thôi. Chỉ cần lên YouTube, copy và paste vào đây. Để rằng là chúng ta sẽ copy dạng embedded. Và ta ra chúng ta sẽ có một cái video ở bên tay phải như thế này. Đó, và sau khi làm sạch một chút thì đây là kết quả của chúng ta. Và theo mình chỉ cần làm tương tự với hai còn lại thôi. Ok, trông khá là ổn rồi đấy. Để cùng xem trên website hiện tại đang như thế nào nhé. Và here we go. Rồi. Có thể thấy là cái ô mình xuống dòng để trắng như là ở đây này. Thì ở trong cái website sẽ không nhìn thấy gì cả. Vậy nên đó là khi cần thiết thì vẫn nên xuống dòng để cho cảm giác cái đoạn văn nó không bị gò vào nhau. Như thế sẽ khiến cho người xem cảm thấy khó chịu và khó đọc hơn. Không tệ. Không tệ đâu. Tiếp theo là chúng ta phải thêm một cái phần nhỏ nữa để nói về kỹ năng và chứng chỉ. Thì cái phần này có lẽ là mình sẽ làm đơn giản thôi. Ok, như vậy là cái website của chúng ta đã gần như là hoàn thiện rồi. Bây giờ chúng ta sẽ đến những cái cấu phần cuối cùng của nó. Đầu tiên đó là một cái form như lúc nãy mình nói. Mục tiêu của cái form này là để giảm cái friction hay là cái ma sát của cái người mà định gửi email cho bạn và cái việc mà họ thật sự sẽ gửi email cho bạn. Thì cái form này sẽ khiến cho người ta có thể điền một số những cái trường thông tin rất là cơ bản. Sau đó chỉ cần bấm Enter thôi là sẽ có tự động một cái email dưới các trường thông tin đấy được gửi trực tiếp cho bạn. Thì cái nền tảng mà mình sử dụng để làm cái việc này tên là Tally. Thì đây là giao diện của Tally sau khi đã tạo xong tài khoản. Thì khi mà bạn mới tạo tài khoản ở Tally thì bạn không cần phải tạo mới cái form của mình từ đầu mà có thể dùng từ template y như là cách bạn làm với cả Notion thôi. Thì bạn vào template ở đây. Sau đó chọn một cái form phù hợp với cả nhu cầu của cái landing page của bạn. Ví dụ trong cái trường hợp này của mình nó sẽ là một cái contact form. Ok, và mình có một cái contact form đơn giản ở đây bao gồm đó là first name, last name, phone number, email và question. Mình sẽ use this template. Ok, cái form này khó hoàn hảo rồi nhưng mình sẽ thêm một trường nữa là trường company, bởi vì thường là mình sẽ làm việc với doanh nghiệp. Cách làm rất đơn giản thôi. Mình bấm enter ở đây, bấm sửa short answer. Sau đó xóa question này đi, điểm vào đây là company và điểm required. Ok, thế là cái form của mình xong rồi. Đổi today thành soon. Yeah.
Thì không thể nào mà có thời gian ngày nào check mấy cái form này được. Ok, thế là khá là ổn rồi đấy. Sau đó bấm publish. Sau khi bấm publish xong thì bạn sẽ copy cái share link mà nó có ở đây. Sau đó quay trở lại contact me, page share link, chọn embedded. Bạn không phải đổi gì nhiều bởi vì là cái dạng default của Tally là màu trắng và ở bản free của Notion bạn cũng chỉ có thể dùng màu trắng thôi. Có một cái lưu ý nhỏ nhỏ ở đấy, đó chính là nếu như mà bạn muốn cái người mà điền cái form này xong ấy, và khi họ bấm submit nó sẽ gửi một cái email thông báo về cái hòm thư của bạn ấy, thì bạn cần phải chỉnh sửa thêm một chút xíu ở trên Tally. Đầu tiên đó là vào edit và phần sharing. Sau đó là bấm vào cái ô Self Email Notification ở đây. Một cái điều lưu ý nhỏ nhỏ nữa đó chính là Tally chỉ gửi Self Email Notification vào cái email mà bạn dùng để đăng ký Tally thôi. Thế nên đó là suy nghĩ kỹ khi mà bạn chọn cái email để đăng ký nhá. Ví dụ như mình bấm vào đây, thấy là to cái email mình đăng ký này. Subject của đó sẽ luôn là như thế này. Tally form sẽ thấy first name, last name, phone number, company, email và cái question của người ta. Đó thì đấy sẽ là những cái gì bạn nhận được từ Tally. Được rồi, hai thứ cuối cùng nhá. Đầu tiên, đó là nãy mình có nói rằng đó là mình sẽ chỉ cho bạn cái cách để mà khi mình bấm vào cái nút send me an email này thì nó sẽ nảy xuống dưới cái form Tally đúng không? Ở trong Notion ấy thì tất cả các blog ở trong Notion đều có link, một điều rất thú vị đúng không? Không hiểu vì sao cả. Thì để có thể là như vậy, bạn có thể bấm vào cái ô link của cái blog Tally này, chọn copy link to blog lên trên này, bấm vào edit, sau đó là thay đổi cái URL. Và khi bạn làm như vậy thì thời điểm bạn bấm vào cái send me an email này sẽ nảy xuống dưới contact me. Thử kiểm tra nó ở trên cái website của mình nhá, xem có thật sự nó hoạt động như vậy không nhá. Ctrl R. Ok, xem nào. Rồi, Tally lên rồi. Nào, cùng xem nào. Ok, có thể thấy đó là cái đường link ở trong cái send me an email nó đã trỏ xuống dưới cái hello there, tức là cái link của cái blog ở bên dưới cùng rồi. Thử nhá. Here we go. Nuột đúng không? Đến đây thì coi như là xong rồi. Nhưng mà mình vẫn muốn tạo thêm một cái ô mục lục ở phía bên tay phải cạnh cái phần mặt của mình ở đây. Bởi vì như thế cảm giác là cái trang này nó sẽ lệch lệch một chút, như thế thì nó có xu hướng đó là khiến người nhìn cảm thấy hứng thú hơn. Thì đầu tiên là mình sẽ phải tạo thêm một ô nữa ở bên trái như thế này. Mình sẽ chỉ cần đó là kéo một cái ô trống bất kỳ đặt vào bên trái, thế là xong. Nhưng mà nhớ trước đấy phải dàn lại ô một chút. Tiếp theo là ở cột này mình sẽ chỉ cần bấm đó là sược Table of Content. Here we are. Và ta ra, chúng ta đã có một cái Table of Content đơn giản ở bên này. Để cho cái Table of Content này trông nó nuột hơn thì mình sẽ chỉnh sửa một chút như sau. Đầu tiên đó là mình chỉnh color cái này lại thành default background để trông nuột hơn này. Tiếp theo là mình sẽ giữ Alt khi nó màu đen cái này để kéo sang đây. Như vậy mình sẽ có một ô duplicate. Kế đến là mình sẽ đẩy cái này vào trong đây, xóa cái send me an email đi và đổi cái này thành Table of Content và đổi icon thành book. Nice. Ổn hơn rồi đấy. Ok. Và sau khi nghịch ngợm thêm một chút, tạo thêm một cái cột nữa ở đây, tức là ở đây chúng ta đang có 4 cột, 1 cột, 2 cột, 3 cột, 4 cột thì mình đã thể tạo ra được cái hình ảnh mà chúng ta đang nhìn. Nếu như bạn đang cảm thấy cái table content mình vừa mới làm ra có phần hơi trứng mắt thì có thể tạo ra một cái toggle ở đây và để là open me và đặt nó vào bên dưới của cái này. Thì chúng ta sẽ có một cái ô mở ra như thế này, khá là tiện lợi. Ok, thế là ổn rồi đấy. Ok, thế là bạn đã có một cái website đơn giản để đăng lên trên mạng xã hội để quảng cáo về bản thân mình. Tuy nhiên ý, với những người hơi bị OCD một chút như mình thì cái việc mà nhìn thấy cái tên miền như thế này này sẽ khiến cho mình cảm thấy không thoải mái lắm. Và ví dụ khi mà bạn gửi cái tên miền này cho khách hàng chẳng hạn thì nó sẽ bị hiện ra như thế này, trông khá là ngứa đúng không? Vậy thì mình nên làm như thế nào? Sẽ có hai cách ở đây. Đầu tiên đó là với cách đơn giản thì chúng ta sẽ lên một trang gọi là Bitly. Thì cái trang này có khả năng đó là rút ngắn cái tên miền lại và thay nó bằng một cái tên miền có đầu là Bitly.
Cái cho phép này sẽ có được 2 vấn đề. Một đó là khiến cho cái đường link nó trở nên ngắn gọn hơn. Hai là cái đường link có thể thể hiện được cái thông tin cá nhân của bạn. Ok, giờ chúng ta phải làm gì? Đó chỉ đơn giản là create new link và paste cái đường link của cái Notion ra. Cái phần quan trọng đó chính là cái customer backup này, bởi vì cái đường link của bạn nó sẽ tên là bit.ly sược một cái gì đó. Ví dụ ở đây là mình sẽ để là bit.ly Frank Portfolio. Ok. Create. Cùng thử nha. Và here we are. Nhá. Một cách rất nhanh chóng và hiệu quả. Ok. Có lẽ đến đây là đã thỏa mãn được cái sự tò mò của bạn rồi. Tuy nhiên ấy, đó là trong trường hợp bạn muốn đi xa hơn thêm một chút nữa và muốn mua một cái tên domain riêng của bạn thì sao? Nơi mà mình tin dùng nhất đó chính là Mắt Bão, và cái video này không hề được sponsor ở Mắt Bão. Chỉ đơn giản đó là mình dùng thấy hiệu quả và mình giới thiệu cho các bạn thôi. Ví dụ ở đây là mình sẽ thử search về cái trang web tên là To Be Frank nhé. Chết tiệt, thật luôn. Thôi được rồi. To Be Frank.com thì mình chỉ mất có 239.000 cho năm đầu tiên và đâu đấy khoảng 359.000 cho năm thứ hai. Một con số mình thấy khá là hợp lý. Và trong trường hợp bạn muốn tạo ra một cái địa chỉ email có thể là contact@tobefrank.com thì chi phí cũng chỉ có 19.000 đồng một tháng, tức là con số cực kỳ thấp, nhưng lại khiến cho bạn trông cực kỳ chuyên nghiệp trong mắt những người đang sắp trở thành khách hàng hoặc nhà tuyển dụng của bạn. Và thế là đã đến hồi kết của cái video này rồi. Đây là một cái kiểu video mà mình chưa từng làm bao giờ và mình cũng không nghĩ là sẽ có quá nhiều người xem cái video này. Tuy nhiên, đã hứa rồi thì phải làm thôi. Có vậy thôi, chúc may mắn. 2 giờ sáng.